Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mỗi khi nhắc tới bánh bột lọc Huế, nhiều cô bác, anh chị và các bạn ngán nhất là khâu khuấy trùng bột. Nhưng với công thức và cách làm đặc biệt hôm nay, Hana sẽ giúp cô bác, anh chị và các bạn thành công bước này một cách dễ dàng mà không hề bị mỏi tay. Bánh làm xong có lớp vỏ trong veo, dai giòn sần sật để nguội không bị cứng. Chắc chắn đây là món bánh bột lọc chuẩn Huế mà cô bác, anh chị và các bạn từng thấy. Vỏ dai giòn sần sật, nhân đậm đà. Trước tiên mình sẽ chuẩn bị phần nhân. Hana sử dụng 200g thịt ba chỉ, nhưng mà mình lóc bỏ phần da vì da này nấu xong cứng, ăn không ngon. Sau đó cắt nhỏ thịt ra, có chiều dày khoảng 0,5cm và kích thước khoảng 1,5 tới 2cm. Nhân bánh bột lọc Huế, cô bác, anh chị và các bạn nên ướp đậm đà một xíu thì ăn sẽ ngon hơn. Nguyên liệu ướp vào thịt gồm có nửa muỗng canh đường cát. Mình cho đường vào trước và trộn đều lên, giúp cho phần thịt của mình mềm và bóng đẹp. Sau đó mình mới tiếp tục cho các gia vị khác vào. Nửa muỗng cà phê bột nêm ga, nửa muỗng canh nước mắm, dùng thêm nửa muỗng cà phê đường syrup giúp cho phần thịt đậm đà và có màu nâu vàng đẹp hơn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có loại syrup giống như của Hana, mình có thể sử dụng nước màu kho cá. Sau khi trộn đều tất cả các nguyên liệu xong, thêm vào một muỗng cà phê dầu ăn trộn đều, giúp cho phần thịt của mình mềm và luôn bóng đẹp. Tôm thì Hana sử dụng 150g tôm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng tôm nhỏ thì mình không cần phải cắt ra. Tôm lớn thì mình cắt có kích thước khoảng 2cm. Gia vị nêm vào tôm gồm có nửa muỗng canh đường cát, nửa muỗng canh nước mắm, nửa muỗng cà phê đường syrup, 1/4 muỗng cà phê bột nêm ga và trộn đều lên. Cuối cùng mình cũng thêm một muỗng cà phê dầu ăn. Cô bác, anh chị và các bạn dùng tôm có vỏ mềm thì mình không cần phải lột vỏ. Nếu vỏ cứng thì mình lột bỏ. Tôm và thịt mình sẽ bọc kín lại và để ít nhất 15 phút cho tôm và thịt thấm đều gia vị. Sau 15 phút, cho cái chảo lên bếp, đun nóng nửa muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì cho vào 3 tép tỏi đập dập và 20g hành tím cắt lát. Phi cho tới khi hành và tỏi thơm, đừng phi vàng quá, kẻo tỏi bị đắng. Sau khi hành và tỏi có mùi thơm thì cho thịt vào xào khoảng 5 phút, cho phần thịt này săn lại và rút bớt nước. Sau 5 phút, mình sẽ cho hết phần tôm ướp lúc nãy vào, nhưng mà chưa nước lại, vì phần nước tôm hay bị tanh, không được thơm. Sau khi trộn đều tôm và thịt xong, cho vào một muỗng canh dầu màu điều. Dùng thêm dầu màu điều để giúp cho tôm giữ được màu sắc đỏ đặc trưng. Tiếp tục xào tôm ở lửa vừa và nhỏ, cho tới khi phần tôm và thịt rút hết nước và khô lại, chỉ còn phần dầu dưới đáy chảo. Nhân phải khô thì khi gói vỏ bánh mới trong. Cho nhân tôm thịt ra ngoài dĩa và để cho thật nguội. Phần dầu mình không lấy, vì nhân có nhiều dầu, một chút mình đặt lên bột dễ bị lem, nhìn bánh không được đẹp mắt. Xong phần nhân, mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Hana chia sẻ một cách làm bột rất là đặc biệt. Không cần phải dùng bột chuyên cho bánh bột lọc, bánh vẫn trong veo, có độ dai giòn sần sật. Bột năng thì Hana sử dụng 270g để tạo thêm độ trong và giúp bánh đứng phơm, không bị bẹp. Thì mình sử dụng 60g bột tan mi và 30g tinh bột khoai tây. Bột khoai tây tạo độ dai giòn sần sật. Rây đều hỗn hợp bột vào tô.
Cho vào 240 ml nước, dùng muỗng khuấy đều từ dưới lên, giúp cho phần bột và phần nước thật là hòa quyện. Bột sau khi trộn xong có kết cấu giống như cách mình làm hạt lựu. Bột rất là dẻo mịn, có thể kéo thành dòng chảy nhưng mà rờ vô không dính tay. Bột năng thiên về độ dẻo dính, bột tàng mì thiên về độ trong và mềm, còn tinh bột khoai tây thì kết hợp đúng tỷ lệ sẽ tạo ra cấu trúc giòn sần sật rất là đặc trưng. Cho thêm 2 muỗng canh dầu ăn và trộn đều lên giúp cho vỏ bánh luôn mềm ngon dù để nguội không bị cứng. Trong lúc khuấy bột, mình cũng nhớ chuẩn bị một ít nước sôi trong sửng để một chút mình khuấy trung bột. Kế tiếp, cho vào son nhỏ 210 ml nước. Để giúp cho vỏ bánh được đậm đà thì thêm vào nửa muỗng cà phê muối và nửa muỗng canh đường cát. Khuấy đều và đậy nắp lại, nấu cho tới khi phần nước này sôi sùng sục. Khi nước sôi thì mình tắt bếp và cho hết phần nước nóng này lập tức vào phần bột, dùng muỗng khuấy đều lên. Bột bây giờ nửa sống và nửa chín. Đây là cách lấy trùng đơn giản và dễ dàng nhất. Sau khi khuấy bột và nước sôi, phần bột hơi sạch lại nhưng còn lỏng. Lúc này, mình mới cho thau bột vào xửng nước sôi lúc nãy mình chuẩn bị trước, để yên và nấu 2 phút. Sau 2 phút thì mình lấy ra, dùng đũa hoặc là dùng cây cán bột, mình sẽ trộn đều phần bột sống và bột chín lên. Khi trộn bột, cô bác anh chị và các bạn nhớ khuấy phần dưới đáy trước và sau đó mình sẽ đẩy phần bột xung quanh thành thau xuống và khuấy đều. Khuấy bột lần một xong, bột bây giờ hơi sạch lại nhưng mà chưa đạt độ mong muốn. Vì vậy, mình sẽ cho thau bột tiếp tục vào xửng nước, nấu thêm 2 phút nữa. Sau 2 phút, mình tiếp tục lấy ra và khuấy đều. Đây là cách lấy trùng bột đơn giản và nhanh nhất, tạo độ dai giòn rõ rệt sau khi Hana thử và đổ bỏ hết mấy thau bột. Chỉ cần khuấy và làm như vậy 2 lần là cô bác anh chị và các bạn đã có một công thức bột rất là đơn giản, vô cùng nhanh gọn lẹ, không tốn quá nhiều thời gian. Sau khi khuấy đều phần bột xong, lúc này mình mới cho vào 1 muỗng canh dầu ăn và khuấy cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn. Nếu có máy trộn bột thì mình cho vào cối 1 muỗng canh dầu ăn và cho hết phần bột vào. Nhồi bột ở tốc độ trung bình. Mình sẽ nhồi bột tổng cộng là 5 phút. Sau 3 phút đầu, ngưng máy lại để kéo phần bột dính trên que đánh xuống. Làm như vậy thì 2 phút nhồi cuối cùng, bột sẽ hòa quyện đều và mịn hơn. Sau 5 phút nhồi, bột bây giờ rất là mịn mượt, kéo thành sợi dai, dẻo. Nhưng mà bột sẽ không dính tay hoặc là không dính phối dẹp.
Chỉ cần cô bác, anh chị và các bạn làm theo những gì Hana chia sẻ thì khối bột sau khi nhồi xong vừa bóng, vừa mịn, vừa dẻo. Đường cho vào bột, ngoài tác dụng giúp cho vỏ bánh được đậm đà, không bị lạc, còn có tác dụng tạo ra độ bóng trên bề mặt của bột. Chia khối bột ra làm 2 phần và cho vào túi bắt kem bọc kín lại. Mình làm như vậy tạo hình dễ dàng, đồng thời giúp cho bột bánh của mình không bị khô. Cô bác, anh chị và các bạn cứ từ từ làm, không cần phải gấp. Nếu không có túi bắt kem, mình cho khối bột vào thau và đậy kín lại, làm tới đâu dùng tay ngắt bột tới đó. Phần lá chuối thì sau khi rửa thật sạch, mình trụng với nước sôi để lá chuối luôn bóng đẹp và không bị đốm trắng trên lá. Khi trụng, cô bác, anh chị và các bạn cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Cắt miệng túi khoảng 3 cm, sau đó mình nặn bột vào lá. Mỗi viên bột có kích thước khoảng 1 trái chanh nhỏ. Sau đó mình dùng tay ấn cho phần bột bánh mỏng ra, giúp cho phần nhân bánh đặt lên được thấy rõ sau khi hấp. Nhân rất là đậm đà nên mình chỉ cần cho 1 miếng tôm và 1 miếng thịt. Với cách pha bột đặc biệt này, bột không dính tay nên lá cũng không cần phải thoa dầu. Rất là dễ dàng để túm phần bột cho gọn gàng và đẹp hơn. Sau đó cuốn tròn bột lại. Mình nhớ phần mép lá mình để phía dưới. Nếu mà mình gấp hai bên xuống giống như vậy, phần bánh mình dễ bị bẹp ra, nhìn không đẹp mắt. Mình sẽ gấp bột hai bên giống như cách Hana đang làm, giúp cho phần bột bánh được đứng cao và bánh sẽ giữ form đẹp hơn. Tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phần bột và phần nhân. Với công thức này, mình sẽ làm tổng cộng khoảng 30 cái bánh. Mình sẽ cột hai cái bánh lại với nhau, nhưng mà mình đừng cột trước mặt bánh, cột bên hông bánh, giúp cho phần dây cột được thẳng đẹp, bánh không bị khuyết ở chính giữa, và mình đừng cột chặt tay quá. Cũng đừng cột lỏng quá, nếu cột lỏng một chút bánh dễ bung ra ngoài. Khi xếp bánh lên sửng, mình sẽ để bánh nằm nghiêng, thì một chút phần bánh mình không bị biến dạng, và cũng đừng xếp chặt quá. Mình nhớ chừa lỗ thông hơi để cho phần hơi nước được thoát ra. Trong khi tạo hình, mình nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Nước thật sôi mình mới cho bánh vào hấp ở lửa vừa 20 phút. Trong thời gian hấp, cô bác, anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp xả hơi 2-3 lần, giúp cho bánh không bị biến dạng và bột bánh không bị nổi bọt khí li ti. Sau 20 phút, mình tắt bếp để yên thêm 5 phút nữa mới lấy bánh ra ngoài và để cho bánh nguội bớt. Bánh này ăn nóng hay là nguội cũng rất là ngon. Phần bột bánh vừa trong vừa giòn, vừa dẻo. Bánh có độ dai giòn sần sật. Bột bánh rất là bóng mượt, nhìn rất là đẹp mắt. Đây là một công thức làm bánh bột lọc Huế Hana rất là ưng ý. Nước mắm chuẩn nhất là nước mắm mặn ngọt tỷ lệ 2 mắm 1 đường và thêm một ít ớt cắt lát. Đây là công thức đỉnh của chớp. Vậy là từ nay thèm bánh bột lọc Huế, cô bác, anh chị và các bạn sẽ không còn ngại vấn đề khuấy bột trên bếp. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Tư tuần sau.